Trước năm 1975, Sài Gòn là trung tâm văn hóa, giáo dục của miền Nam. 900 nhà in hoạt động tự do ở miền Nam, 180 nhà xuất bản lớn nhỏ. Kỹ nghệ xuất bản của miền Nam bấy giờ đứng ngang với các nước Nhật Bản, Hồng Kông và Singapore. Thêm vào đó, lớp văn nghệ sĩ tài hoa di cư từ miền Bắc vào miền Nam càng làm cho không khí xuất bản sinh hoạt văn hóa ở Sài Gòn thêm phần sinh động. Tuy nhiên, chỉ vài năm sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, hàng triệu cuốn sách của miền Nam đã biến thành tro bụi trong chảo lửa của miền Bắc. Năm 1977, một cán bộ tại thành phố Hồ Chí Minh đã khoe với báo chí quốc tế rằng 700 tấn sách của miền Nam đã bị nghiền nát. Cùng năm, một cán bộ ở Huế cho biết hàng chục nghìn cuốn sách và tranh ảnh lạc hậu về tình yêu ủy mị, tìm kiếm niềm vui thể xác đã bị đốt bỏ. Một phần lớn trong 80.000 cuốn sách của Trung tâm Giáo dục Alexander Road tại Sài Gòn cũng bị mang đi thiêu đốt, theo chính sách tiêu diệt văn hóa tư sản. Đây là cuốn Luật học Đại Cương của giáo sư Vũ Văn Mẫu, Luật khoa Đại học Sài Gòn, xuất bản ở Sài Gòn năm 1971. Còn đây là cuốn Luật Hiến pháp và các định chế chính trị của giáo sư Lê Đình Trân, Luật khoa Đại học Sài Gòn, xuất bản ở Sài Gòn năm 1973. Cả hai cuốn sách này đáng ra đã bị đốt ở miền Nam sau năm 1975. Vì sao miền Bắc đốt sách của miền Nam? Sách vở ở miền Nam đã bị thiêu đốt như thế nào? Tất cả những gì bạn cần biết về sự kiện đốt sách sẽ có trong video này. Vào năm 1974, miền Nam có khoảng 180 nhà xuất bản lớn nhỏ, trong khi đó miền Bắc chỉ có 21 nhà xuất bản. Từ năm 1954 cho đến năm 1972, trung bình mỗi năm miền Nam xuất bản hơn 1.000 tựa sách. Năm 1963, Đoàn Thêm cho biết miền Nam đã xuất bản 2.624 nhan đề sách, nhiều nhất là tiểu thuyết và thơ. Trong 3 năm 1965, 1970 và 1973, miền Nam đã nhập hơn 96.000 tấn giấy cho hơn 700 nhà in, trong đó 20 nhà in lớn có thể in đến 1 triệu cuốn sách mỗi năm. Những nhà in này đã in hơn 86 triệu cuốn sách của miền Nam. Tuy nhiên, nhà xuất bản, nhà in, hiệu sách ở miền Nam dù lớn hay nhỏ như thế nào cũng đều có chung một số phận sau ngày 30 tháng 4 năm 1975. Ngay sau khi tiếp quản miền Nam, chính quyền quân quản đã cấm lưu hành, cất giữ tất cả sách vở, báo chí của miền Nam. Trong một tuần, một quận ở Sài Gòn đã tịch thu hơn 482.000 cuốn sách. Một nhà sách ở Nha Trang đã nộp hơn 35.000 cuốn sách. Năm 1976, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khẳng định việc xây dựng nền văn hóa mới được tiến hành trong cuộc đấu tranh quét sạch những tàn dư mà Mỹ đã gieo rắc ở miền Nam. Đó là thứ văn hóa nô dịch, lai căng đồi trụy, cực kỳ phản động. Để thay thế sách vở đã bị đốt bỏ ở miền Nam, chính quyền đã chuyển hàng trăm tấn sách của miền Bắc vào miền Nam. Tuy nhiên, chiến dịch thiêu đốt sách vẫn chưa dừng lại. Đến tháng 1 năm 1978, Bộ Văn hóa và Thông tin đã tổ chức hội nghị đấu tranh xóa bỏ tàn dư văn hóa thực dân mới tại thành phố Hồ Chí Minh. 2 tháng sau hội nghị này, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã mở chiến dịch hủy diệt sách lần thứ nhì. Lần này, chính quyền trung ương cho rằng việc tiêu hủy sách trước đó vẫn chưa triệt để. Vì vậy, lần tiêu hủy này phải hủy bỏ tất cả các cuốn sách, từ tiểu thuyết, văn thơ đến chính trị, pháp lý, kinh tế, chỉ cho phép giữ lại các cuốn sách về khoa học tự nhiên. Nhiều tác giả cho biết chính quyền đã huy động thanh niên, trẻ em mang băng đỏ vào nhà của người dân để tịch thu sách vở. Do vậy, từng có chuyện chủ một tiệm cho thuê sách cạnh nhà thờ Ba Chuông đã cho nổ một quả lựu đạn khi các em nhỏ đeo băng đỏ xông vào nhà tịch thu sách. Đến tháng 6 năm 1981, chính quyền có thêm khoảng 3 triệu ấn phẩm, trong đó có khoảng 60 tấn sách tại Sài Gòn đã bị tịch thu. Theo Nguyễn Văn Lục, chính quyền mới đã đốt sạch các sách của miền Nam mà không phân biệt thể loại, nội dung, kể cả những sách thiếu nhi có tính chất giáo dục cao cũng bị đốt bỏ. Chính quyền đã nhắm vào quan điểm, thái độ chính trị của tác giả hơn là nội dung của những cuốn sách. Sự sụp đổ của ngành xuất bản tư nhân đã phủ một bóng đêm nặng nề lên các văn sĩ miền Nam. Đến năm 1981,
chính quyền trung ương đã công bố danh sách 122 tác giả có toàn bộ tác phẩm bị cấm lưu hành. Tác giả Nguyễn Hiến Lê cho biết, sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, nhiều tác giả tại miền Nam sống cũng như chết vì sự thù hằn, phân biệt đối xử của chính quyền mới. Bên cạnh sự bức bối trong việc sáng tác, họ hồi hộp chờ đợi không biết ngày nào chính quyền đến gõ cửa nhà. Năm 1976, chính quyền đã bắt giữ 44 nhà văn, nhà thơ, nhà báo miền Nam. Đến tháng 4 cùng năm, chính quyền vây bắt khoảng 70 văn nghệ sĩ với tội danh văn nghệ sĩ chống cộng chế độ cũ. Hàng loạt các nhà văn đã bị bắt như Vũ Hoàng Chương bị cầm tù cho đến chết, Nguyễn Mạnh Côn chết trong trại cải tạo, Nhã Ca 2 năm tù, Trần Dạ Từ 12 năm tù, Mai Thảo kịp trốn thoát, Duyên Anh gần 6 năm tù, Dương Nghiễm Mậu 1 năm tù, Doãn Quốc Sĩ 5 năm tù, Nguyễn Sĩ Tế 11 năm tù, Thanh Thương Hoàng 8 năm tù, Phạm Thành Tài 8 năm tù, Trần Tuấn Kiệt 10 năm tù. 1 năm sau, chính quyền bắt thêm các nhà văn khác như Hồ Hữu Tường 2 năm tù giam, Hoàng Hải Thủy bị bắt 2 lần với 8 năm tù. Nhiều nhà văn, nhà thơ đã chết dưới sự khắc nghiệt của trại cải tạo. Sớm nhất là Vũ Hoàng Chương, qua đời tháng 9 năm 1976. Năm 1979, nhà văn Ngọc Thứ Lang, Nguyễn Mạnh Côn đã chết ở trại cải tạo. Nhà văn Hồ Hữu Tường qua đời khi đang bị giam giữ vào tháng 6 năm 1980. Tuy nhiên, danh sách tác giả bị tù đày vẫn chưa dừng lại ở đây. Khoảng 1 tháng sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, hơn 44.000 cựu quân nhân, nhân viên và quan chức chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã ra trình diện theo yêu cầu của chế độ mới. Có những quân nhân có nhiệm vụ sáng tác nhằm chống Cộng sản, nhưng cũng có những người sáng tác theo dung cảm cá nhân. Nhà văn Nguyên Ngọc từng nhận xét về văn chương của quân nhân miền Nam rằng văn học miền Nam thì khác, họ viết thật về chiến tranh, về tâm trạng con người sống trong chiến tranh. Văn học miền Nam được đứng ngoài chính trị. Tuy nhiên, sau năm 1975, những văn nghệ sĩ thuộc quân đội Việt Nam Cộng Hòa lại là những người bị cầm tù lâu nhất. Nhà thơ Tô Thủy Yên, thiếu tá, trưởng phòng văn nghệ của Cục Tâm lý Chiến thuộc Tổng cục Chiến tranh Chính trị, đã bị cầm tù 3 lần với 13 năm tù. Một số các nhà văn như Văn Quang, Trung tá Quản đốc Đài Phát thanh Quân đội, 12 năm tù, Phan Nhật Nam, Đại úy Sư đoàn Nhảy dù, 14 năm tù, Thảo Trường, thiếu tá ngành Chiến tranh Chính trị thuộc Cục An ninh Quân đội, 17 năm tù. Đến năm 1985, Ủy ban vận động cho tù nhân chính trị Việt Nam tại Mỹ ước tính vẫn còn khoảng 300 nhà văn, nghệ sĩ, nhà báo miền Nam vẫn đang bị giam giữ trong các trại cải tạo. Sau khi ra tù, dù là nhà văn của quân đội hay không, nếu muốn sinh sống tại Việt Nam, họ phải chấm dứt việc sáng tác. Hầu hết các văn nghệ sĩ miền Nam đã buộc phải rời bỏ quê hương của mình. Nhà nước chiếm nhà in. Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, 932 nhà in lớn nhỏ tại Sài Gòn đã bị nhà nước chiếm dụng. Chính quyền mới đã in ấn hàng loạt các ấn phẩm như 300.000 tờ báo đầu tiên của báo Sài Gòn Giải Phóng, in màu 2 triệu ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh, hơn 7 triệu cuốn sách giáo khoa của miền Bắc, tất cả chỉ trong 45 ngày. 2 năm sau, số giấy của miền Nam đã hết sạch. Chính quyền thất bại trong việc nhập giấy từ nước ngoài. Việt Nam phải tự sản xuất những loại giấy kém chất lượng để tiếp tục in ấn. Những nhà in lớn được gộp lại thành các xí nghiệp hoặc công ty hợp doanh in được đánh số từ số 1 đến số 7. Ví dụ, xí nghiệp in ấn số 1 gồm các nhà in mà nhà nước tịch thu như nhà in Tòng Bá, các cơ sở in Nam Đường, Huê Dương Ly Kỳ, Lương Hữu, Tân Đại Minh. Xí nghiệp in số 4 là gồm các nhà in đã bị tịch thu, bao gồm nhà in Văn Hữu, Thanh Niên, Trí thức mới, Văn hóa Mỹ thuật. Các nhà in nhỏ hơn thì hợp lại thành các xí nghiệp in tập thể được đánh số từ 1 đến 10. Các máy móc in ấn hiện đại nhất trên cả nước khi đó tập trung tại Sài Gòn đã được chính quyền chuyển ra Hà Nội và các tỉnh thành khác. Đến lúc này, ngành in trở thành ngành kinh doanh độc quyền của nhà nước. Không có in ấn tư nhân đồng nghĩa với không có xuất bản tư nhân. Từ 180 nhà xuất bản trước năm 1975, 10 năm sau, tổng số nhà xuất bản trên cả nước chỉ còn 40. Năm 1993, chính quyền chính thức quy định rằng nhà xuất bản là tổ chức thuộc cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị xã hội.
Đến năm 2022, Việt Nam có 57 nhà xuất bản. Từ sau ngày 30 tháng 4 năm 75, nền xuất bản tư nhân đã biến mất khỏi Việt Nam. Khí thế xuất bản sôi nổi một thời của Việt Nam Cộng Hòa vẫn chưa thể phục hồi.